nhà này người ta trồng kiểu lắm đây vất vả lắm đây để chắc ghê rồi. Dạ chả đỡ được cháu tí gì cả, như là làm nhà vất vả lắm đó bụt lị một thân. Mẹ thì không nghỉ con ạ. Vâng, bà. Em bé ngủ à bà? Thì chủ bà ra đây xem. Vâng. Học mà cố gắng làm cho xong rồi nói để lợp nhanh nhỉ. Rất sợ nên nó mưa. Cố gắng mà làm. May là cũng tập hết cái phần khung. Vất vả lắm. Không phải vất vả quá đâu con ạ, làm từ từ. Vâng. Giữ sức khỏe. Vâng. Cháu mà vừa làm vừa nghỉ bạn. Vâng. Anh thử hôm nay nó cũng không nắng lắm bạn. Bà già thì bà chả đỡ đủ gì của con đâu. Vâng. Bà cứ nghỉ ngơi hỗ cháu cái gì. Làm gì nữa uống đây cho con. Vâng, con xin bạn đi. Vâng. Mang vào đây bà. Bảo nước đi bà. Uống nước đi. Vâng. Uống nước rồi xong để một tí lại làm. Vâng. Cứ làm dần dần. Vậy. Cái này là tôi lợp mất cái này lên xong mà lợp ngói bạn. Vâng. Cháu nghĩ là lợp ngói nó mát bà nhỉ? Vâng. Mát rồi. Lợp ngói cũ trước cháu còn thừa một ít. Vâng. Cũng đủ lợp ngôi nhà này. Vâng. Rồi. Ngói về mà vậy. Vâng. Bà già rồi chứ chả làm được nặng đâu, nhưng mà Vâng. cái mềm nữa này chắc bà cũng được đứa con. Vâng. Được thành nào hay thành đấy. Vâng. Không làm một mình cũng vất vả lắm. Vâng. Thế thì tí bà ở dưới bà đưa hộ cháu nhé. Vâng. Cái này nó cũng nhẹ thôi bạn. Cái này làm thanh me này xong là mới đặt ngói lên được. Bảo nước đi bà. Uống nước rồi nghỉ ngơi làm dần. Vâng. Vâng, bà sẽ trắng đi. Rồi đây thử đi làm luôn bạn. Thế con treo lên mái cho bà nhé. Bà đưa con đưa thay này. Một cái một thôi cho nó.
Cẩn thận nhé bà nhé. Nó rơi bà. Trên này cũng khác.
buộc cho bà nhé. Nó nặng đấy. nắng nắng mưa này ô bố lại phải dạy mưa làm cái nhà cho bà ngoại thế này khổ lắm thôi mưa lắm thôi con ngoan nha ngoan để cho bà nấu cơm cho bố nha bà đi nấu cơm cho bố ăn nha chơi đồng ngoan nha bố nha.
Ở đây ngồi đợi bà cụ nấu cơm này, xem bố làm việc. Bố làm việc còn chưa xong con ạ. Cái mái nữa. Được được. Bố quần hết rồi con, để bố đi thay quần áo xong bố bế nhá. Quần áo đã được. Bố hết độ bẩn hết rồi, bé chơi nhá. Được. Quần áo đã.
Ngon à? Chào ơn. Rồi không cần không. Cầm nhé. Tôi chạy lao để không con đâu rồi. Có nha. Xong này. Rồi. Rồi, có. Được. Không biết là khóc khi nào chứ. Quá. Bà cô nấu cơm xong rồi à bà? Rồi, bà có quá bà. Chào món cháo chú Lam. Đây bà ngồi đây bà. Sao đi đây? Đấy, cứ ăn được gần hết bát cháo rồi bà. Cháu đi nấu cơm. Mâm nhá, bà cô nấu cơm tí nữa này. Rồi giỏi quá đấy chưa? Tối rồi. Ngon quá nhỉ. Ăn quá. Cứ đi bạn. Hôm nay trời mưa quá, làm mãi không xong cái mái bạn. Vâng. Cho bây đợi một lúc vậy xong mới làm được, nó trơn quá. Vâng. Mưa hót rồi. Lại mai làm. Vâng, muốn là bật cơm lên bà. Ăn nhiều vào nhé. Mâm bố nhá. Con gì nào, con trứng nhá. Đây. Bà ngoại nấu trứng ngon lắm. Nhận. Nào. Nào, không ngủ con thích ăn này. Cho nhá. Ăn nhiều à bà nhé. Bà nấu ngon lắm bạn. Thịt xào này là trứng gà. Ba ăn trứng này bà. Nhiều rồi nhé. Thì nữa bà. Ăn nhiều vào rất khỏe. Mấy nay bà ngoại vất vả rồi, phải vừa chăm sóc nông trại mà vừa chăm chút Lam nữa. Cố gắng bà nhé. Ăn uống nhiều vào bà. Bà làm được cái gì mà vẫn đỡ. Vâng. Tuổi như bà mà còn thế là còn làm giỏi mà. Con cũng ăn nhiều à? Vâng. Thì nó có sức khỏe. Vâng. Có một mình nó làm đấy. Vâng. Nó cứ làm xong. Bây giờ tháo ra rộng là cho làm từ từ cho nó an toàn mà. Còn chắc chắn. Ăn đi bà nhé. Bà rồi còn biết bà nấu nhiều món. Rồi, ăn chi nữa hả? Ăn cơm không? Một lần khác nhá. Nào. Nào. Rồi, ba nè. Con no rồi à? Rồi nha. Thằng mình nghỉ ngơi nha. Hôm nay cũng mệt rồi nha.